Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn dân xuyên không đến sự kiện sinh tồn cực hàn. Người sống sót thông qua việc nâng cấp trang bị của mình để thu thập vật tư. Nhưng trong quá trình nâng cấp không chỉ lúc nào cũng gặp phải bão tuyết, luồng khí lạnh và các loại thời tiết khắc nghiệt khác, mà còn gặp phải những loài thú dữ đáng sợ mang nhiều bệnh tật. Đồng thời người sống sót chỉ có thể nâng cấp đống lửa nhỏ và dựa vào căn nhà gỗ nhỏ mới có thể sống sót trong bão tuyết. Nếu căn nhà gỗ nhỏ bị phá hủy hoặc bị tiêu diệt thì điểm sinh mệnh của người sống sót sẽ giảm xuống, thậm chí tử vong vĩnh viễn. Muốn sống sót, phải không ngừng thu thập vật tư để nhà gỗ nhanh chóng được nâng cấp. Lúc này, một tiếng nhắc nhở vang lên bên tai. Kính chào người chơi. Xin chào, chào mừng đến với lục địa băng nguyên. Thế giới này nguy cơ trùng trùng. Mục tiêu cuối cùng của bạn là nỗ lực sống sót. Khi tiếng nhắc nhở kết thúc, tôi cảnh giác nhìn xung quanh. Đồng thời tiếng nhắc nhở đó lại vang lên lần nữa, cảnh báo. Cảnh báo phát hiện Lâm Trung đi vào trạng thái nhiệt độ phòng. Điểm sinh mệnh sẽ liên tục tiêu hao, điểm sinh mệnh hiện tại là 45. Tôi bật dậy từ trên mặt đất, vội vàng quan sát môi trường xung quanh, chỉ thấy mình đang ở trong một căn nhà gỗ cũ nát. Giữa nhà gỗ có một đống lửa nhỏ, giữa đống lửa nhỏ có một ít củi, nhưng vẫn chưa được đốt cháy. Đây là một khu cắm trại bỏ hoang. Trong một trận bão tuyết, nơi này đã biến thành đống đổ nát. Để sống sót, xin hãy nhanh chóng sửa chữa lò sưởi nhỏ. Tôi nhanh chóng bước về phía lò sưởi nhỏ đó. Vừa mới đến gần lò sưởi nhỏ, thông báo của hệ thống lại xuất hiện trước mắt tôi. Có muốn đốt lửa không? Không phải không tốt, tôi nhanh chóng chọn có. Sau đó, đống lửa nhỏ tự động bùng cháy. Nhiệt độ xung quanh nhanh chóng tăng lên. Đống lửa ở eo đã được đốt cháy thành công. Trạng thái nhiệt độ phòng đã được giải trừ. Điểm sinh mệnh đang hồi phục. Điểm sinh mệnh 45, 46, 47, cho đến khi hồi phục đến 80 mới dừng lại. Tôi cảm thấy cả người cuối cùng cũng ấm lên. Lúc này, bảng điều khiển hệ thống hiện ra thông báo. Kênh trò chuyện thế giới có 7 tỷ người. Kênh trò chuyện khu vực có 1 triệu người. Sàn giao dịch tạm thời chưa mở, ba lô có một diều sắt. Tôi mở kênh trò chuyện thế giới. Đây rốt cuộc là nơi quái quỷ gì vậy? Rõ ràng tôi vẫn còn ở nhà mà. Sao đột nhiên lại đến đây? Mọi người có thấy đống lửa nhỏ gần đó không? Đốt nó lên sẽ không bị lạnh nữa. Tôi đã xem một lúc lâu. Cuối cùng tôi cũng hiểu ra, hình như là tất cả mọi người đều bị kéo vào thế giới băng tuyết này. Điều quan trọng nhất trước mắt là phải sống sót. Sống sót mới có cơ hội làm rõ mọi chuyện. Ngay lúc này, tiếng cảnh báo chói tai vang lên bên tai tôi. Xuất hiện bão tuyết nhỏ. Xin người chơi chuẩn bị sẵn sàng để chống lại bão tuyết. Đi kèm với tiếng cảnh báo của hệ thống vang lên, tim tôi lại căng thẳng. Việc cấp bách trước mắt chính là cần phải xây dựng một nơi trú ẩn có thể tránh được bão tuyết. Tôi nhìn xung quanh căn nhà gỗ nhỏ mà mình đang ở. Một dòng chữ hiện ra, nhà gỗ nhỏ cấp 1 đã bị hư hỏng. Độ hoàn chỉnh 9%. Nhà gỗ nhỏ hiện tại không thể sử dụng. Có muốn sửa chữa không? Nhà gỗ nhỏ cấp 1 có thể chống lại cái lạnh khắc nghiệt, ngăn chặn sự xâm nhập của bão tuyết nhỏ. Tài nguyên cần thiết để sửa chữa: gỗ. Thành thật mà nói, ba lô còn lại không gỗ. Tôi mở bảng điều khiển ba lô của mình, di chuyển ý niệm. Một chiếc diều sắt hoen rỉ xuất hiện trong tay. Tôi cầm diều sắt bước nhanh về phía rừng cây nhỏ. Nửa tiếng sau, một cây đại thụ trước mặt đổ ầm xuống. Sau đó, tiếng nhắc nhở của hệ thống vang lên, gỗ cộng 1. Tôi mở bảng điều khiển ba lô của mình. Bên trong đã xuất hiện hình ảnh một thanh gỗ. Phía trên còn ghi một con số 1. Nửa tiếng, một thanh gỗ. Vậy thì khoảng thời gian đến khi bão tuyết ập chắc là kịp để thu thập gỗ. Khoảng 7 tiếng sau, khi cây đại thụ thứ 10 đổ ầm xuống, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tôi không hề do dự, trực tiếp quay về nhà gỗ nhỏ. Tiếng nhắc nhở của hệ thống vang lên. Đã đáp ứng đủ vật liệu cần thiết để sửa chữa nhà gỗ nhỏ. Có muốn sửa chữa không? Có. Vừa dứt lời, trong lúc ánh sáng chẳng lóe lên, ngôi nhà gỗ nhỏ vốn dĩ vẫn còn là một đống đổ nát đã khôi phục lại trạng thái vừa mới xây xong. Bên trong tuy rất đơn sơ, nhưng tâm trạng tôi vẫn rất kích động. Vì có nhà gỗ nhỏ, có thể chống lại cơn bão tuyết sắp ập đến. Lúc đang vui vẻ, một tiếng nhắc nhở hoàn toàn mới vang lên bên tai tôi. Chúc mừng ký chủ thành công, bảo định hệ thống cường hóa. Hệ thống cường hóa mỗi tháng cường hóa một lần vật phẩm được chỉ định. Hôm nay còn lại một lần cường hóa. Hệ thống cường hóa, nếu cường hóa nhà gỗ nhỏ này, liệu có biến thành biệt thự lớn không? Còn có chuyện tốt như vậy sao? Tôi định dùng cường hóa lên nhà gỗ nhỏ. Hệ thống nhắc nhở, bạn có chắc chắn muốn cường hóa tấm ván gỗ này chọn có hay không? Chỉ có thể cường hóa một tấm ván gỗ trong số đó. Vậy thì có ích gì? Vì nhà gỗ nhỏ không được. Tôi liền cầm chiếc diều sắt trong tay lên. Có muốn cường hóa diều sắt không? Bảng điều khiển hiện ra. Tôi thử trả lời có. Trong nháy mắt, chiếc diều sắt trong tay tôi lóe lên ánh sáng. Vết rỉ sét vốn có trên diều sắt biến mất ngay lập tức. Lưỡi diều vốn hơi cùn
cũng trở nên vô cùng sắc bén, mà trên rìu sắt, một dòng chữ hiện ra, rìu sắt cường hóa. 3 phút thu thập một thanh gỗ. Tôi phấn khích nhìn chiếc rìu sắt mới toanh trong tay. Hiệu quả trực tiếp tăng lên gấp 10 lần. Thử xem, lúc này còn 60 phút nữa là bão tuyết ập đến. Tôi trực tiếp đến trước một cây đại thụ. Bịch bịch bịch, nửa tiếng sau, trong cột ba lô của tôi đã có thêm 10 thanh gỗ. Trâu bò thật đấy, rìu sắt sau khi cường hóa không chỉ chặt nhanh, mà ngay cả sức lực cũng tiết kiệm được rất nhiều. Tôi liếc nhìn đồng hồ đếm ngược bão tuyết, phát hiện thời gian không còn nhiều, liền thu chiếc rìu sắt lại, đi về phía nhà gỗ nhỏ của mình. Không lâu sau khi trở về nhà gỗ, tiếng nhắc nhở quen thuộc lại vang lên bên tai. Bão tuyết nhỏ sắp đến. Đếm ngược 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bão tuyết ập đến. Ngoài trời bắt đầu có gió lớn và tuyết rơi dày đặc. Nhiệt độ xung quanh bắt đầu giảm nhanh chóng xuống điểm đóng băng. Tôi lại mở bảng điều khiển hệ thống. Kênh trò chuyện thế giới có 6,98 tỷ người. Số người trong kênh trò chuyện hiện tại là 990.000. Bão tuyết càng lúc càng lớn. Số người hiển thị trên kênh bắt đầu giảm nhanh chóng. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi, đã có hàng vạn người chết. Ôi, đáng sợ vậy sao? Tôi không ngờ cơn bão tuyết này lại có sức mạnh lớn đến vậy. May mà đã sửa chữa nhà gỗ trước. Gió tuyết ngoài trời càng lúc càng lớn. Cả căn nhà bắt đầu lung lay sắp đổ. Tôi sợ hãi, vội vàng dựa toàn thân vào tường, cố gắng ổn định căn nhà gỗ nhỏ. Không được. Xem ra sau khi cơn bão tuyết này qua đi, phải nhanh chóng nâng cấp nhà gỗ nhỏ. Nếu không, căn nhà tồi tàn này sớm muộn gì cũng sập. Khi tiếng gió bên ngoài dần nhỏ lại, cuối cùng tôi cũng yên tâm. Đột nhiên, bên ngoài nhà gỗ vang lên một âm thanh kỳ lạ, giống như tiếng móng vuốt cào cửa. Cái gì vậy? Tôi lại bắt đầu cảnh giác. Chẳng lẽ ở đây không chỉ có bão tuyết, mà còn có sinh vật khác tồn tại? Âm thanh bên ngoài cửa càng lúc càng lớn, tiếng gầm rú của một sinh vật không rõ danh tính, thậm chí còn át cả tiếng gió rít. Rốt cuộc là cái gì vậy? Lại còn có thể hoạt động trong bão tuyết. Tôi vội vàng mở kênh trò chuyện, gửi một tin nhắn, mọi người có phát hiện ngoài bão tuyết ra còn có âm thanh nào khác không? Nghe giống như tiếng của một loài thú hoang nào đó. Lời này vừa nói ra, lập tức có mấy lời phụ họa theo sau. Tôi cũng nghe thấy. Đúng, nghe đáng sợ quá. Còn cứ cào cửa nữa. Tôi sợ nhà bị nó cào sập mất. Nó có phải là sói không? Có khả năng, nơi này dễ có sói nhất. Nhưng sói có thực sự có thể hoạt động trong bão tuyết không? Có thể là sói không? Âm thanh vừa rồi nghe hơi kỳ lạ. Trước đây tôi chưa từng nghe thấy âm thanh này. Rốt cuộc là sinh vật gì vậy? Một lát sau, tiếng cào cửa dần biến mất. Ngoài tiếng gió rít của bão tuyết ra, không còn âm thanh nào khác. Tôi thở phào một hơi. Bão tuyết nhỏ kết thúc. Thời gian bão tuyết nhỏ kéo dài 12 giờ. Phần thưởng cho người sống sót được nâng cao. Không ngờ trận bão tuyết này kéo dài suốt 12 tiếng đồng hồ. May mà nhà gỗ nhỏ đã trụ vững. Tôi mở bảng điều khiển hệ thống. Kênh trò chuyện thế giới có 4,3 tỷ người. Kênh trò chuyện hiện tại có 670.000 người. Vật phẩm ban đầu trong ba lô, rìu sắt, quần áo. Rìu sắt, quần áo, vậy mà chỉ còn hơn 4 tỷ người. Tôi không ngờ một trận bão tuyết nhỏ lại có thể cướp đi hơn 2 tỷ người. Không có thời gian để lo cho người khác. Muốn sống sót ở đây, phải tiếp tục nâng cấp nhà gỗ của tôi. Tôi nhìn vào cột ba lô. Bên trong, ngoài chiếc rìu sắt có sẵn từ đầu, còn có thêm một chiếc cuốc sắt. Chẳng lẽ đây là phần thưởng hoàn thành nhiệm vụ? Cuốc sắt trong cái nơi băng giá này dùng để làm gì? Tiếng nhắc nhở của hệ thống lại vang lên. Chức năng xây dựng đã được mở. Hiện tại có thể xây dựng lò nung. Điều kiện xây dựng: lò nung nhỏ cấp 2. Vật liệu cần thiết cho lò nung nhỏ cấp 2: 30 đơn vị gỗ, 10 đơn vị vật liệu ăn được. Vật liệu cần thiết cho lò nung cấp 1: 60 đơn vị gỗ, 30 đơn vị vật liệu ăn được, 10 đơn vị nâng cấp. Lò nung, cái này là cái gì? Tôi mở kênh trò chuyện. Cuối cùng thì bão tuyết cũng dừng lại. Suy chút nữa thì tôi sợ chết khiếp. Mọi người có thấy không? Dân số thế giới chỉ còn 4,3 tỷ người. Cứ tiếp tục như thế này, chỉ vài ngày nữa thôi. Có phải mọi người sắp tuyệt chủng rồi không? Đáng sợ quá đi. Tôi soạn một tin nhắn và gửi đi. Có ai đã xây dựng lò nung trái tim chưa? Phía dưới có mấy câu trả lời. Không xây được, nhiều vật liệu quá. Con phải nâng cấp nhà gỗ nhỏ trước. Tôi cũng vậy. Tôi còn phải sửa chữa căn nhà hiện tại. Nhà còn cần sửa chữa. Tôi đứng dậy đi ra ngoài cửa. Chỉ thấy trên cánh cửa gỗ có những vết cào đáng sợ. Tôi tiến lên muốn kiểm tra kỹ hơn. Bệnh nhân nấu ra mà, xin hãy cẩn thận xung quanh. Một thông báo đột nhiên hiện ra trước mắt. Tôi sợ hãi, vội vàng trốn vào nhà gỗ. Hóa ra thứ đó thực sự là sói. Sói nguyên tố, thảo nào thứ quỷ quái này có thể hoạt động tự do trong bão tuyết. Thứ này chắc chắn nguy hiểm hơn sói thường. Xem ra muốn sống sót, chỉ không bị đóng băng là không đủ. Nhìn vào thông báo hệ thống, nhà gỗ nhỏ cấp 1 đã bị hư hỏng. Chấp nhận có thể chống lạnh đơn giản. Địa ngục bão tuyết nhỏ, địa ngục thú hoang nhỏ. Độ hoàn chỉnh 51%.
Nhà gỗ nhỏ bị hư hại, không được chắc chắn, xin hãy sửa chữa. Tài nguyên cần thiết, gỗ, ba lô còn lại 10 gỗ, may quá. Tôi có chiếc rìu sắt cường hóa, trong ba lô vẫn còn vật liệu thừa. Tôi niệm thầm sửa chữa, sau một ánh sáng trắng, căn nhà gỗ nhỏ vốn đang lung lay sắp đổ, lại trở nên chắc chắn. Tất cả vết tích bên ngoài nhà gỗ đều biến mất. Trong ba lô còn lại 5 thanh gỗ. So với vật liệu cần thiết để nâng cấp nhà gỗ nhỏ, còn thiếu một khoảng lớn, phải tranh thủ thời gian. Hơn nữa, tôi không có chút vật liệu ăn được nào. Hãy thử chiếc cuốc sắt mới nhận được. Tôi bắt đầu chuẩn bị thu thập tài nguyên khác. Vừa hay, cách đó không xa có một tảng đá vuông vức 1 mét. Tôi đi đến bên cạnh, ý niệm di chuyển, cuốc sắt xuất hiện trong tay, đẩy giơ cuốc lên, tôi giơ cuốc sắt lên, từng nhát đập vào tảng đá trước mặt. Nửa tiếng sau, tảng đá cuối cùng cũng vỡ làm đôi, rồi biến mất. Bảng ba lô cập nhật, đá cộng 1. Cái này chậm quá. 10 đơn vị vật liệu ăn được, ít nhất còn phải đào 6 tiếng nữa, hay là cường hóa cuốc sắt đi. Tôi vội vàng gọi hệ thống cường hóa ra, giới thiệu chức năng hệ thống cường hóa, sử dụng chức năng cường hóa lên vật phẩm, có thể cường hóa chức năng của vật phẩm. Số lần cường hóa còn lại hôm nay, không, thời gian là mới số lần cường hóa tiếp theo, 3,5 tiếng. Tôi quên mất mỗi ngày chỉ có thể cường hóa một vật phẩm. Muốn cường hóa cái khác thì phải đợi làm mới số lần. Tôi đang chuẩn bị thu cuốc sắt lại, định đợi cường hóa xong sẽ đi thu thập vật liệu ăn được. Bụng tôi kêu lên. Cảm giác đói lan tỏa khắp cơ thể ngay lập tức. Tiếp theo, bảng điều khiển ảo hiện ra trước mắt tôi. Thông báo hệ thống, trạng thái đói sẽ liên tục tiêu hao điểm sinh mệnh. Tiếp tục thu thập vật liệu sẽ làm tăng tốc độ tiêu hao điểm sinh mệnh. Điểm sinh mệnh hiện tại 31, 30, 29. Bây giờ, theo thông báo của hệ thống, tôi cảm thấy ngay cả việc nhấc cuốc sắt lên cũng vô cùng khó khăn. Trong ba lô không có thức ăn. Gần nhà gỗ cũng không thấy thứ gì ăn được. Cứ tiếp tục như thế này, sớm muộn gì tôi cũng chết ở nơi băng giá này. Tôi không muốn chết theo cách này. Tôi phải tìm thứ gì đó có thể ăn được. Đây là hy vọng sống sót duy nhất. Tôi nhìn xung quanh, mọi nơi xung quanh đều trắng xóa một màu. Hoàn toàn không nhìn rõ chỗ nào có đồ ăn. Suy nghĩ một lát, tôi định đi lên chỗ cao hơn trước. Tôi đi rất khó khăn, tôi thậm chí cảm thấy trước khi chết đói sẽ kiệt sức mà chết trên tuyết trước. Cuối cùng, sau khi trải qua muôn vàn khó khăn, tôi đến chân núi băng. Xung quanh đây có rất nhiều cây cối mọc san sát nhau. Tôi tiếp tục bước thêm vài bước về phía đến trước. Một nơi địa thế cao hơn, tôi thấy cách đó không xa có một tinh thể băng khổng lồ. Trên bề mặt tinh thể băng mọc một số quả nhỏ màu xanh lam. Cái này ăn được không? Tôi có chút nghi ngờ, chắc là không ăn chết người đâu nhỉ. Thông báo hệ thống đột nhiên sáng lên trước mặt. Quả băng xương có thể ăn được. Thứ mọc trên đá băng. Thật sự ăn được. Nhìn thấy 3 chữ có thể ăn được, tôi lập tức phấn khích. Tôi đưa tay hái quả xuống. Quả sờ vào mát lạnh. Thông báo hệ thống, trạng thái đói sẽ liên tục tiêu hao điểm sinh mệnh. Tiếp tục thu thập vật liệu sẽ làm tăng tốc độ tiêu hao điểm sinh mệnh. Điểm sinh mệnh hiện tại 27. Nhìn điểm sinh mệnh từng chút một giảm xuống. Tôi trực tiếp cắn một miếng của băng xương. Ăn xong cũng không có cảm giác gì lớn. Tôi không do dự nhiều, lại hái một quả nữa nhét vào miệng. Thông báo hệ thống, trạng thái hiện tại đã trở lại bình thường. Điểm sinh mệnh hiện tại 97. Tôi lập tức cảm thấy cơ thể vốn đã kiệt sức của mình tràn đầy sức mạnh trở lại. Nhanh vậy đã có hiệu quả sao? Thật khó tin. Những người khác có lẽ cũng đang trong trạng thái đói khát. Tôi mở kênh trò chuyện. Tôi đang trong trạng thái đói khát. Điểm sinh mệnh liên tục giảm. Nhưng tôi không tìm thấy thức ăn. Phải làm sao đây? Tin nhắn đầu tiên chính là hỏi phải làm gì khi đói khát. Phía dưới liên tục có người trả lời. Tôi cũng vậy. Phải làm sao đây? Điểm sinh mệnh của tôi chỉ còn 10. Nếu không tìm được đồ ăn, tôi sẽ chết mất. Tôi cũng vậy. Tôi đã lục tung xung quanh nhà gỗ rồi, không tìm thấy gì cả. Có ai giúp tôi không? Phần lớn mọi người đều đang phàn nàn hỏi về thức ăn. Chỉ có một số rất ít người gửi những tin nhắn khác. Tôi vừa ra ngoài và thấy một ít quả. Ban đầu tôi tưởng là có độc, nhưng khi đến gần, hệ thống báo là có thể ăn được. Tôi ăn thử và quả nhiên không sao. Hơn nữa còn hết cả cơn đói. Tôi cũng gần giống vậy. Sau khi ăn quả đó, tôi lập tức có lại sức lực. Bụng cũng không đói nữa. 2 tin nhắn này vừa xuất hiện, kênh trò chuyện bên trong lập tức nổ tung. Đại ca, cầu xin hình dáng của, gửi quả lên xem thử đi. Đến lúc đó nhìn thấy ít nhất cũng có thể kịp thời phát hiện, xem thử trông như thế nào. Nếu bỏ lỡ thì sao? Đúng vậy, tôi cũng muốn xem quả. Mọi người tìm thấy ở đâu vậy? Gửi đoạn video lên đi. Hầu như tất cả những người không tìm thấy của đổ xô lên hỏi về hình dáng của, nhưng 2 người đó dường như đột nhiên biến mất, không hề trả lời. Nghĩ một lúc, tôi lấy quả băng xương trong ba lô ra, gửi hình ảnh lên kênh trò chuyện. Trông nó như thế này. Cảm ơn đại ca. Sao quả này trông kỳ lạ vậy? Anh tìm thấy ở đâu vậy? Đại ca, tôi sắp chết đói rồi. Làm phiền anh nói vị trí được không? Tôi cũng đi thử vận may xem sao. Kênh trò chuyện lại bắt đầu tràn ngập tin nhắn. Lần này đều hỏi tôi vị trí của. Tôi có chút kỳ lạ. Rõ ràng mọi người không ở cùng một chỗ. Tại sao lại hỏi vị trí của? Cho dù có biết ở đâu, cũng chưa chắc đã đến được. Tôi lời quan tâm nữa, tắt kênh trò chuyện. Vấn đề quan trọng nhất hiện tại là cái bụng đói đã được giải quyết. Tôi quyết định tiếp tục kế hoạch ban đầu, đó là thu thập vật liệu. Tôi liếc nhìn thời gian cường hóa còn lại.
Giới thiệu chức năng hệ thống cường hóa. Sử dụng chức năng cường hóa lên vật phẩm, có thể cường hóa chức năng của vật phẩm. Số lần cường hóa còn lại hôm nay, 00. Thời gian làm mới số lần cường hóa tiếp theo, 3, 2, 1. Hệ thống cường hóa đã làm mới, ngay khoảnh khắc tôi hơi ngẩn người. Đếm ngược thời gian làm mới nhảy về 0. Và số lần còn lại hôm nay, con số sau của số lần cường hóa, đã chuyển thành 1. Vừa hay làm mới, tôi không do dự chọn cường hóa cuốc sắt. Giây tiếp theo, chiếc cuốc sắt trong tay tôi đột nhiên được bao phủ bởi một luồng sáng trắng. Một lát sau, khi ánh sáng trắng dần biến mất, hình dáng của chiếc cuốc sắt cũng dần hiện ra. Lưỡi cuốc vốn hơi cùn trở nên sắc bén lạ thường và được gọi là cuốc sắt phiên bản cường hóa. Giới thiệu, 3 phút thu thập một đơn vị đá. Tôi mừng rỡ khôn xiết, lần này cuối cùng cũng có thể thu thập vật liệu nhanh chóng. Tôi quay đầu nhìn, vừa hay cách đó không xa có một tảng đá lớn. Tôi đi đến trước tảng đá, giơ chiếc cuốc sắt trong tay lên, rồi vung mạnh xuống. Chỉ sau 3 phút ngắn ngủi, tảng đá trước mặt đã bị đập vỡ, rồi biến mất. Tôi vô cùng vui mừng. Việc cần làm bây giờ là thu thập vật liệu, sau đó quay về nâng cấp nhà. Tôi cầm cuốc sắt đi về phía nhà gỗ nhỏ. Trên đường đi, hãy gặp cây hoặc đá, tôi đều vung cuốc chặt loạn xạ. Nhiệt độ tăng lên, con đường đi vẫn chưa được một nửa. Tôi đã thu thập được không ít đá và gỗ. Trong lúc vui mừng, tôi giật mình hoảng sợ trước cảnh tượng trước mắt. Một sinh vật có sừng bò nằm trên đất. Điều kỳ lạ là, sinh vật này lại có thân hình của người. Tôi ngạc nhiên quan sát sinh vật này. Thân hình rất vạm vỡ, kích thước lớn hơn đàn ông trưởng thành bình thường rất nhiều. Trông như chết vì trận bão tuyết vừa rồi. Thông báo hệ thống, ngưu đầu nhân đã chết. Ngưu đầu nhân là sinh vật gì vậy? Trước đây tôi chưa từng nghe nói đến thứ này. Ngưu đầu nhân cùng với Đinh Nguyên Lang. Xem ra thế giới này có rất nhiều sinh vật mà thế giới trước đây không có. Bây giờ tôi cần xem ngưu đầu nhân này có vật liệu gì còn sót lại không. Tôi cẩn thận lục lọi mấy lượt, chỉ còn thiếu việc moi xác của người đầu bò ra xem thôi, nhưng cũng không tìm thấy thứ gì hữu ích. Tôi liếc nhìn chiếc xảng sắt trong tay, suy nghĩ xem có nên chặt xác người đầu bò ra thành 8 mảnh. Biết đâu có thứ gì đó như tinh thể ẩn giấu bên trong thì sao. Tôi nín thở, xin lỗi nhé, dễ dàng cắt mở cơ thể của người đầu bò. Lưỡi dao lướt qua trơn tru mà không gặp chút trở ngại nào. Chỉ trong vài phút, người đầu bò vừa mới còn nguyên vẹn nằm trên nền tuyết, giờ đây đã bị chặt thành từng mảnh. Đáng tiếc là chẳng có tinh thể nào cả, cũng chẳng có thứ gì khác. Có vẻ như tôi đã suy nghĩ quá nhiều. Đây chỉ là một cái xác bình thường mà thôi. Giá mà nó chỉ là một con bò thì tốt biết mấy. Ít ra tôi còn có thịt bò ăn trong vài tháng. Tôi tiếp tục đi về phía trước. Càng lúc càng gần căn nhà gỗ, tôi mở bảng hệ thống, muốn xem đến giờ mình đã tích trữ được bao nhiêu vật liệu. Bảng hệ thống, mục ba lô, tài nguyên, gỗ 30, đá. Tôi nhớ tài nguyên cần thiết để nâng cấp nhà gỗ nhỏ chính là 2 con số này. Vì vừa đủ, thu thập xong tất cả đá và gỗ, không cần phải đi thu thập tài nguyên nữa. Tôi có chút bất ngờ, có thể nghỉ ngơi một lát rồi về luôn. Tôi mở kênh trò chuyện, vừa hồi phục thể lực vừa giết thời gian. Tôi đã thu thập xong 2 cục đá rồi, còn thiếu 8 cục nữa là đủ số đá cần thiết để nâng cấp nhà gỗ gì nhỏ. Chứ tôi mới thu thập được 1 cục đá đã mệt chết rồi. Anh lấy đâu ra nhiều lý tưởng sao thế? Mọi người đều đang thu thập vật liệu để xây nhà gỗ nhỏ vậy, chỉ có mình tôi là chưa có gì ăn, vẫn còn trong trạng thái đói khát sao? Hơn nữa tôi hoàn toàn không tìm thấy của gì cả. Điểm sinh mệnh của tôi chỉ còn 3%, phải làm sao đây? Rốt cuộc mọi người tìm thấy thức ăn ở đâu vậy? Điểm sinh mệnh của tôi sắp hết rồi, bây giờ không có gì để ăn cả. Tôi tắt kênh trò chuyện, xem ra bức ảnh của mà tôi gửi lần trước không giúp được gì cho người khác. Vẫn còn rất nhiều người, đến giờ vẫn chưa ăn được gì. Lần này lại có nhiều người chết nữa rồi. Tôi có chút cảm thán nhưng cũng bất lực. Một lúc nghỉ ngơi này đã giúp tôi hồi phục không ít thể lực. Bây giờ có thể lên đường về, nâng cấp nhà gỗ nhỏ của tôi rồi. Vừa đến gần, bảng hệ thống đã hiện ra. Nhà gỗ nhỏ cấp 1 có thể nâng cấp. Giới thiệu, có thể chống lạnh đơn giản, chống lại bão tuyết nhỏ, chống lại thú hoang nhỏ. Độ hoàn chỉnh 100%, nhà gỗ nhỏ tình trạng tốt, sẽ phát huy hiệu quả tốt. Vật liệu còn lại trong ba lô, gỗ 30, đá. Vật liệu cần thiết để nâng cấp, gỗ 30, đá. Có chọn nâng cấp không? Tôi lập tức chọn có. Ánh sáng chấm quen thuộc lóe lên, bao bọc chặt lấy nhà gỗ nhỏ. Vài phút sau mới từ từ biến mất hoàn toàn. Chỉ thấy căn nhà gỗ nhỏ vốn còn hơi nhỏ, đã lớn hơn hẳn một vòng. Cuối cùng cũng giống một nơi thích hợp cho con người sinh sống. Tôi có chút ngạc nhiên, vội vàng bước vào nhà. Giới thiệu nhà gỗ nhỏ cấp 2. Giảm đáng kể tác hại của bão tuyết nhỏ đối với căn nhà, miễn cưỡng chống lại bão tuyết vừa và nhỏ. Giảm đáng kể tác hại của thú hoang nhỏ đối với căn nhà. Thông báo hệ thống, căn nhà đã nâng cấp xong. Phần thưởng nâng cấp, không bị ảnh hưởng bởi thành phố Hoàng gia. Thêm công trình kiến trúc có thể nhìn thấy. Nhà bếp, tôi mở thông tin chi tiết công trình kiến trúc nhà bếp. Nhà bếp, vật liệu cần thiết cho nhà bếp, 30 đơn vị gỗ, 10 đơn vị đá. Hệ thống cũng đồng thời phát một nhiệm vụ. Hệ thống phát nhiệm vụ, xây dựng nhà bếp. Hoàn thành nhiệm vụ nhận thưởng 5 đơn vị. Thời gian còn lại của nhiệm vụ,
24 giờ. Lưu ý, nếu không hoàn thành nhiệm vụ đúng hạn, sẽ xem như nhiệm vụ thất bại, không nhận được phần thưởng. 5 đơn vị quy ngơ sắt, hình như là vật liệu cần thiết để xây dựng lò luyện kim. Lúc này, hệ thống lại gửi thông báo. Thông báo hệ thống, 30 ngày sau sẽ có một trận bão tuyết lớn. Chú ý, cần lò luyện kim cấp 5 mới có thể chống đỡ thành công. Đếm ngược 30 ngày, cái gì? Tôi mơ hồ, lò luyện kim cấp 5 mới có thể chống đỡ. Bây giờ tôi thậm chí còn chưa có lò luyện kim cấp 1, là hoàn toàn không thể chống đỡ thành công. Trận bão tuyết nhỏ vài ngày trước đã đáng sợ như vậy rồi. Bão tuyết lớn, có lẽ sẽ lật tung cả căn nhà. Phải tăng tốc tiến độ thôi. Nhất định phải chạy đua với thời gian để xây dựng lò luyện kim. Vật liệu cần thiết để xây dựng lò luyện kim, ngoài gỗ và đá thông thường, còn cần một thứ đặc biệt. Đó chính là quy ngơ sắt. Nơi này trắng xóa một màu, đừng nói là quy ngơ sắt, đá cũng hiếm thấy. Từ khi tôi đến đây, hoàn toàn chưa thấy thứ này bao giờ. Kinh duy nhất hiện tại để có được quy ngơ sắt có lẽ là nhiệm vụ mà hệ thống vừa phát, xây dựng nhà bếp. Sau khi thành công, có thể nhận được 5 đơn vị quy ngơ sắt. Nghĩ đến đây, tôi lập tức chuẩn bị hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nhà bếp. Tôi phải nhanh chóng tìm cách kiếm thứ gì đó khác để ăn. Không thể lúc nào cũng đi tìm của được. Vì vậy, tôi phải chuẩn bị một số thứ khác. Ví dụ như thịt, tôi chưa ăn thịt sống bao giờ, cũng không dám ăn thịt sống, nhỡ đâu bị nhiễm sáu khuẩn hay bệnh tật gì đó. Trong thế giới lạnh lẽo này, chắc chắn không sống được lâu. Đây cũng là lý do tại sao tôi sắc ngưu đầu nhân không mang về làm thức ăn dự trữ. Bây giờ có thể xây dựng nhà bếp rồi, có thể đốt lửa nấu ăn rồi, chắc chắn có vô số thú hoang ở đây. Nếu tôi có thể nhặt được xác thú hoang, chắc chắn sẽ no bụng rất lâu. Tôi liếc nhìn vật phẩm trong ba lô. Lồng bắt thú thành 3. Tôi lập tức nghĩ đến việc có thể sử dụng lồng bắt thú để bắt sống con mồi. Suy nghĩ một lát, tôi rời khỏi nhà gỗ nhỏ, bắt đầu kế hoạch săn bắt của mình. Hôm nay có được ăn thịt hay không là nhờ lần này.